Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ thực hành với tính năng GPIO Output. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn điều khiển đèn LED trên bo mạch thực hành mà các bạn đang sử dụng. Sau đó, mình sẽ cung cấp cho các bạn một số lưu ý khi làm việc với các chân GPIO. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thực hành điều khiển đèn LED. Đầu tiên, các bạn cần xác định đèn LED trên bo mạch thực hành được thiết kế kết nối vào GPIO nào của vi điều khiển thông qua tài liệu User Manual của bo thực hành đó. Mình sử dụng bo thực hành STM32F411 Discovery và chúng ta có thể thấy tại đây có 4 đèn LED dành cho người dùng. Mình sẽ lựa chọn đèn LED màu xanh dương được nối với chân BD15. Tiếp theo chúng ta mở phần mềm STM32QEDA. Chọn vi điều khiển STM32F411 VATX. Đặt tên cho project. Và đừng quên cấu hình hai chân nạp chương trình tại đây. Tại giao diện cấu hình các tính năng ngoại vi cho vi điều khiển STM32F411VA, các bạn tìm đến chân BD15, kết trục trái và chọn tính năng GPIO Output. Để xem các thông số mặc định hoặc thay đổi các thông số đó trên chân BD15, các bạn vào mục System Core, chọn GPIO, chọn BD15. Sau đó các thông số sẽ hiện ra như sau. Mức logic khi khởi tạo là mức low. Chế độ hoạt động là Output Push Pull, không sử dụng chữ kéo nồi. Maximum Output Speed là low. Đây là thông số biểu diễn thời gian thay đổi mức logic từ low lên high hoặc từ high về low trên chân GPIO Output, hay còn gọi là slew rate speed. Tùy vào ứng dụng cụ thể mà các bạn chọn tốc độ slew rate là low, medium, high hoặc very high. Thông thường chúng ta sẽ để mặc định là low. Mình sẽ đặt tên nhãn cho chân BD15 là User LED. Sau khi cấu hình xong, các bạn nhấn vào biểu tượng Generate để sinh ra mã chương trình. Sau đó các bạn thực hiện Build Project và mở file main.c. Tất cả các cấu hình liên quan đến chức năng GPIO các bạn đã thực hiện sẽ được chuyển thành đoạn mã chương trình tại hàm emit GPIO init này. Bạn kích chuột phải và chọn Open Declaration để xem định nghĩa hàm. Như các bạn thấy, tất cả các thông số như mức logic, mode, bool, speed đều được thể hiện tại đây. Quay trở lại hàm main, chúng ta sẽ viết chương trình để vi điều khiển thực hiện nhấp nháy LED mỗi giây một lần. Trước tiên chúng ta tìm đến các hàm thư viện hô trợ cho việc lập trình GPIO. Sau đó kích đúp vào hàm hô GPIO wrapping để đọc các chú thích về chức năng của hàm, các thông số cần điền như thế nào. Các bạn có thể xem lại bài tìm hiểu và sử dụng thư viện hô và bài chương trình mẫu nhấp nháy LED để ôn lại thêm các nội dung có liên quan. Chúng ta bắt đầu thực hiện nhấp nháy LED. Mình sẽ gọi hàm wrapping và ghi giá trị set bit để điều khiển giá trị logic trên chân BD là mức 2, làm cho LED sáng. Giữ nguyên trạng thái trong vòng 1 giây bằng cách sử dụng hàm hold delay. Sau đó gọi tiếp hàm wrapping để ghi giá trị reset bit. Giá trị logic trên BD15 lúc này là mức low, LED tắt. Duy trì trạng thái này trong vòng 1 giây. Quá trình sẽ được lặp lại liên tục cho đến khi bạn tháo nguồn hoặc nạp một chương trình khác. Bây giờ chúng ta sẽ vào giao diện debug để quan sát giá trị trên thanh ghi ODR.
Nhấn nút Resume để bắt đầu chương trình. Để quan sát giá trị các thanh ghi, các bạn vào tab SFRS, chọn khối GBIOD, chọn thanh ghi ODR. Và nhấn For Create Selected Register để đọc giá trị hiện tại. Các bạn vào Lead Impression và điền tên thanh ghi vào đây. Chuyển qua chế độ xem kỹ binary, các bạn sẽ thấy bit 15 của thanh ghi ODR này sẽ thay đổi mức logic một giây một lần. Việc quan sát giá trị thanh ghi ODR giúp các bạn kiểm tra chương trình có hoạt động đúng hay không, hoặc giúp các bạn có thể phát triển và kiểm tra một chương trình ứng dụng nhúng trên bao mặt thực hành khi bao sản phẩm chưa hoàn thiện. Bên cạnh hàm wrapping thì các bạn còn có thể sử dụng hàm toggle để đảo giá trị logic của một chân. Tiếp theo, mình sẽ cung cấp cho các bạn một số lưu ý khi làm việc với tính năng GPIO output. Lưu ý đầu tiên là về vấn đề giới hạn tối đa dòng và app. Tất cả các chân GPIO của vi điều khiển STM32 đều có những thông số giới hạn để đảm bảo an toàn cho các chân khi làm việc. Các giá trị này không thể vượt quá giá trị Absolute Maximum Rating. Các bạn có thể vào tài liệu datasheet của dòng vi điều khiển đang sử dụng và tìm đến mục Electrical Characteristics Absolute Maximum Rating để thấy được các giá trị này. Tài liệu datasheet mình sẽ đính kèm ở phần mô tả ở bên dưới video. Lưu ý thứ hai là về vấn đề tương thích logic khi giao tiếp giữa hai thiết bị. Kiểm tra giá trị điện áp tối thiểu của Output High Level bên truyền so với giá trị điện áp tối thiểu của Input High Level bên nhận. Giá trị điện áp bên truyền phải lớn hơn ít nhất khoảng 100 mV để tăng khả năng chống nhiễu. Kiểm tra giá trị điện áp tối thiểu của Output Low Level bên truyền so với giá trị điện áp tối thiểu của Input Low Level bên nhận. Giá trị điện áp bên truyền phải bé hơn ít nhất 100 mV để tăng khả năng chống nhiễu. Đối với chuẩn CMOS, giá trị điện áp tối thiểu của Input High Level có giá trị gần bằng 2/3 VDD, còn mức điện áp tối đa của Input Low Level gần bằng 1/3 VDD. Đối với chuẩn TTL, các giá trị tương ứng lần lượt là 2V và 0,8V. Lưu ý thứ ba là về vấn đề năng lượng tiêu thụ của các I/O pin. Tránh để các chân không sử dụng ở chế độ floating. Nếu trên các chân đầu vào không sử dụng sẽ làm bộ TTL hoạt động liên tục, gây tiêu tốn năng lượng. Vì vậy các bạn nên thiết kế để đưa các chân không sử dụng này lên nguồn hoặc xuống LND. Điều chỉnh slew rate. Slew rate có giá trị càng lớn thì khả năng sinh nhiễu trên chân GPIO output đó càng nhiều. Vì vậy các bạn nên để slew rate phù hợp với yêu cầu của ứng dụng. Bên cạnh đó các bạn cũng có thể xem xét tắt clock cho khối GPIO nếu không sử dụng trong một thời gian dài bằng hàm hold RCC GPIO X clock fixable. Mình sẽ đính kèm thêm một số tài liệu và hướng dẫn có liên quan bên dưới video để các bạn tìm hiểu thêm về những vấn đề này khi thiết kế sử dụng I/O pin. Video này đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn ở bài học sau.